Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình. Hôm nay chúng ta cùng tô màu cho bức tranh về hình ảnh một chú heo cao cổ bên cạnh hai cây cọ nhé. Chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Sắp tô màu cam vào đây. Tô màu xanh và mũ. Cây cọ mình sẽ tô màu xanh này.